245%, thật không thể tin được, thật không thể tin được, đó là 245%. Và 245% là mức thuế mới nhất mà Mỹ sẽ áp lên hàng của Trung Quốc. Đây là hai gã khổng lồ về mặt địa lý, đứng đối diện nhau bên bờ Thái Bình Dương. Và đây đồng thời cũng là hai gã khổng lồ về mặt kinh tế, đó mới là điều đáng bàn. Mỗi người cầm một cây gậy kinh tế khổng lồ, vung qua vung lại trong một trận đấu không có hồi kết và đầy kịch tính. Một bên là Mỹ, nền kinh tế lớn nhất thế giới, xứ sở của sáng tạo và tiêu dùng. Bên kia là Trung Quốc, cỗ máy sản xuất toàn cầu, biến đất nước mình trở thành một nhà máy của cả thế giới. Trong nhiều năm, hai gã khổng lồ này đã lao vào một cuộc chiến tranh thương mại, ném thuế quan vào nhau như những cú đánh trong một trận đấu võ. Và đến tháng 4 của năm 2025, cụ thể là giữa tháng 4, trò chơi đã đổi khác. Mỹ công bố mức thuế khổng lồ 245% lên hàng hóa Trung Quốc, một động thái làm rung chuyển thị trường toàn cầu. Và làm sao để có con số 245%? Đây là một cuộc chiến leo thang từ những cột mốc dưới 100%, thậm chí có thời điểm còn là những mức thấp và thấp hơn nữa rất nhiều. Thấp đến mức không tưởng nếu chúng ta nhìn vào con số 245% của ngày hôm nay. Để hiểu câu chuyện này, hãy bắt đầu từ địa lý, nền tảng của kinh tế và định hình hai quốc gia này. Mỹ trải dài trên lục địa Bắc Mỹ, từ những trung tâm công nghệ rực rỡ ở thung lũng Silicon đến vùng công nghiệp, trước đây được gọi là vành đai thép và bây giờ được gọi là vành đai rỉ sét đầy khói bụi, rồi đến những cảng biển nhộn nhịp như là Los Angeles và New York. Vùng đất rộng lớn của Mỹ rất giàu tài nguyên thiên nhiên, có dầu mỏ, có khí đốt, có đất nông nghiệp màu mỡ, nuôi dưỡng nền kinh tế số 1 thế giới, được thúc đẩy bởi sáng tạo, dịch vụ và chi tiêu tiêu dùng. Mỹ là đất nước của những người mua sắm, nhập khẩu mọi thứ từ điện thoại thông minh đến giày thể thao, từ đồ chơi trẻ con cho đến những mặt hàng xa xỉ. Và Trung Quốc là nhà cung cấp lớn nhất của họ. Bên kia Thái Bình Dương, đó là Trung Quốc, một quốc gia có quy mô khổng lồ. Từ những siêu đô thị như Thượng Hải, Bắc Kinh đến những nhà máy trải dài ở Quảng Đông. Địa lý Trung Quốc là một bức tranh tương phản, từ những dãy núi tráng lệ đến sa mạc rộng lớn và kèm với đó là một đường bờ biển, đó là cửa ngõ cho thương mại toàn cầu. Nền kinh tế gần 20.000 tỷ đô la Mỹ của Trung Quốc được xây dựng ở trên sản xuất, xuất khẩu hàng hóa đến mọi ngóc ngách trên thế giới. Các nhà máy Trung Quốc sản xuất từ những thứ đơn giản nhất, những thứ người ta ăn vào mồm, những thứ người ta mặc ở trên người, rồi đến những thứ người ta cầm trên tay như là iPhone hay trên nóc nhà để có pin mặt trời. Nó được tiếp sức bởi lực lượng lao động khổng lồ và chính phủ Trung Quốc kiểm soát chặt chẽ chiến lược kinh tế. Nhưng mà đất nước nào rồi cũng phải nhập khẩu thôi, và Trung Quốc phụ thuộc vào nhập khẩu những thứ mà họ tinh chế và biến thành các sản phẩm giá trị cao. Trung Quốc và Mỹ gắn bó với nhau qua thương mại, các cảng và tuyến vận tải biển tạo thành một cây cầu bắc qua Thái Bình Dương. Nhưng cầu này đã trở thành chiến trường khi dê đen và dê trắng, mỗi bên đều tìm cách bảo vệ lợi ích kinh tế của mình, không bên nào chịu nhường bên nào. Và vũ khí được chọn không phải là những chiếc sừng mà đó là thuế quan. Những khoản thuế đánh vào hàng nhập khẩu để khiến sản phẩm nước ngoài đắt hơn và bảo vệ ngành công nghiệp trong nước. Trong cuộc chiến này, thuế quan đã trở thành cả thanh kiếm và tấm khiên. Câu chuyện về cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung bắt đầu từ năm 2018 khi Mỹ, dưới thời Tổng thống Donald Trump nhiệm kỳ đầu, tung cú đánh đầu tiên. Với lý do là Trung Quốc có các hành vi thương mại không công bằng như là đánh cắp tài sản trí tuệ và ép buộc chuyển giao công nghệ. Thế là Mỹ áp thuế 10% đến 25% lên hàng hóa Trung Quốc, từ thép cho đến đồ điện tử. Trung Quốc tất nhiên không chịu lép vế, đáp trả thuế bằng mức thuế quan 110 tỷ đô la Mỹ hàng hóa Mỹ, nhắm vào những sản phẩm nông nghiệp như là đậu nành và thịt lợn, khiến nông dân Mỹ phải điêu đứng. Với Mỹ, đó là vấn đề công bằng. Người Mỹ cho rằng trợ cấp nhà nước và các rào cản thị trường của Trung Quốc tạo lợi thế không công bằng cho các doanh nghiệp nước này. Nói cách khác, chính phủ Trung Quốc đứng sau các doanh nghiệp của nước này và giúp họ dễ lấn sân sang thị trường Mỹ, lúc nào cũng chiếm được ưu thế như một võ sĩ có doping. Còn với Trung Quốc, đó là vấn đề chủ quyền và lòng tự hào. Trung Quốc xem thuế quan như một nỗ lực để kìm hãm sự vươn lên của Mỹ, bởi vì Mỹ sợ rằng Trung Quốc sẽ vượt Mỹ. Trong vài năm tiếp theo, thuế quan chồng chất, hai bên liên tục tấn công về phía của nhau. Mỹ áp thuế lên tới 550 tỷ hàng hóa Trung Quốc, trong khi Trung Quốc đáp trả bằng thuế lên 185 tỷ đô la Mỹ hàng Mỹ. Các cuộc đàm phán mang lại những hiệp định đình chiến tạm thời, nhưng chỉ là đình chiến bởi vì mâu thuẫn vẫn âm ỉ. Thời của ông Biden thì chính quyền ông Biden giữ nguyên phần lớn thuế quan, thậm chí bổ sung lên thuế mới với các hàng hóa chiến lược như là xe điện, vốn đã chịu thuế 100% vào năm 2024. Trung Quốc cũng phản công nhắm vào công nghệ và nông sản của Mỹ. Nhưng sự leo thang thực sự diễn ra vào cuối năm 2024 và đầu năm 2025 khi cả hai bên quyết không nhượng bộ. Và nó liên quan đến một dấu ấn, sự trở lại của ông Donald Trump tại Nhà Trắng. Mỹ cáo buộc Trung Quốc đã hạn chế xuất khẩu các vật liệu quan trọng
trong đó có kim loại đất hiếm. Đây là những thứ cần thiết cho máy bay chiến đấu và tua bin gió. Trung Quốc thì tuyên bố Mỹ đang phát động chiến tranh kinh tế, dùng thuế để mà kìm hãm sự phát triển của Trung Quốc. Và thế là trong những tuần đầu tháng 4, trước cột mốc thuế quan 245%, cuộc chiến thương mại đã chuyển sang một giai đoạn đầy kịch tính. Đầu tháng 4, Trung Quốc siết chặt kiểm soát kim loại đất hiếm, ngừng xuất khẩu những loại quặng chính và nam châm đất hiếm. Những vật liệu này là máu của công nghệ hiện đại trong pin xe điện và hệ thống dẫn đường tên lửa. Với Mỹ, một đất nước phụ thuộc khoảng 80% vào nguồn đất hiếm từ Trung Quốc, đây là một cú đánh trực diện. Bộ Quốc phòng Mỹ nhanh chóng đã gióng hồi chuông cảnh báo. Họ nói rằng gián đoạn chuỗi cung ứng từ Trung Quốc có thể làm tê liệt ngành quốc phòng và năng lượng sạch. Mỹ đã đáp trả bằng những đòn liên tiếp. Họ mở cuộc điều tra an ninh quốc gia về nhập khẩu khoáng sản chiến lược, báo hiệu thêm thuế quan sắp tới. Sau đó thì Mỹ nâng thuế lên 145% với hàng hóa Trung Quốc nhắm vào thép, nhôm và đồ điện tử. Mỹ lập luận rằng lệnh cấm xuất khẩu của Trung Quốc là hành động cưỡng ép kinh tế. Trung Quốc tất nhiên không hề nao núng. Ngay trong ngày, Trung Quốc cũng tuyên bố tăng mức thuế lên hàng hóa Mỹ từ 84% lên 125%, đánh vào các mặt hàng như là rượu, ô tô và nông sản. Trung Quốc gọi thuế quan Mỹ là trò đùa và thề sẽ bảo vệ lợi ích kinh tế của mình. Rồi đến một ngày định mệnh, ngày 16 tháng 4 năm 2025, Mỹ đã tung ra một cú đánh với hy vọng làm knock out đối phương. Thuế quan 245% lên hàng nhập khẩu Trung Quốc, mức cao nhất trong lịch sử loài người. Đây không phải là thuế chung cho mọi mặt hàng, mà là thuế nhắm mục tiêu kết hợp nhiều lớp. Lớp đầu tiên được gọi là thuế đáp trả. Thuế này ở mức 125% để cân bằng với mức thuế 125% mà Trung Quốc đã áp lên hàng Mỹ. Tiếp đó lại bổ sung thêm 20%. Đây là thuế liên quan đến chất cấm vì Mỹ cho rằng Trung Quốc buông lỏng xuất khẩu hóa chất gây ra khủng hoảng ma túy. Cuối cùng là thuế Section 301, gọi là thuế bảo vệ ngành công nghiệp theo luật thương mại Mỹ, lên đến 100%, cộng lại thì bây giờ đã ra 245%, mở rộng chính sách từ thời ông Biden, đặc biệt với xe điện và công nghệ. Và kết quả là một số mặt hàng Trung Quốc như xe điện giờ chịu thuế 245%, khiến giá tăng chóng mặt tại Mỹ. Ví dụ, một chiếc xe điện Trung Quốc đang có giá 30.000 đô la Mỹ, bây giờ sẽ tốn 103.500 đô la Mỹ sau thuế, gần như là không thể bán được. Làm sao mà bán được một chiếc xe với giá như vậy, giá nó tăng chóng mặt. Tổng thống Trump đã ca ngợi động thái này là thắng lợi cho người lao động Mỹ. Và ông nói không quốc gia nào, đặc biệt là Trung Quốc, được đi xe không trả tiền nữa. Tại sao họ lại cứ đánh qua đánh lại như vậy, đánh không biết nghỉ? Và để hiểu tác động của cuộc chiến này, hãy nhìn vào tổng thể mối quan hệ kinh tế giữa Mỹ và Trung Quốc. Hai quốc gia này gắn bó với nhau chặt chẽ như hai võ công trong điệu múa kiếm căng thẳng. Mỹ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Trung Quốc. Năm 2024, Mỹ đã mua gần 600 tỷ đô la Mỹ hàng hóa từ Trung Quốc, từ đồ chơi ở trên tay trẻ con cho đến laptop trong tay của những người làm việc. Trung Quốc ngược lại cũng là nhà cung cấp hàng đầu của Mỹ. Trung Quốc cung cấp khoảng 30% hàng nhập khẩu. Nhưng điệu võ công này đã trở thành trận đấu đẩy qua đẩy lại và thuế 245% là cú đẩy mạnh nhất từ trước cho đến nay. Với Mỹ, thuế quan là công cụ bảo vệ ngành công nghiệp trong nước và giảm sự phụ thuộc vào Trung Quốc. Ý tưởng rất đơn giản như thế này. Đánh thuế nhiều thì hàng Trung Quốc sẽ đắt đến mức các công ty Mỹ sẽ sản xuất tại quê nhà hoặc tìm nguồn hàng từ Mexico hoặc Việt Nam. Vậy là mức thuế 245% về lý thuyết sẽ bảo vệ các ngành như sản xuất xe điện, nơi các công ty như Tesla đối mặt cạnh tranh từ gã khổng lồ Trung Quốc BYD. Nhưng có một vấn đề lớn. Thuế quan hoạt động như thế sẽ đánh vào người tiêu dùng. Khi hàng Trung Quốc đắt hơn, các nhà bán lẻ phải chuyển chi phí cho người mua bởi vì họ đâu có chịu thiệt. Người phải chịu thiệt phải là người mua. Ở Mỹ, mùa mua sắm lễ hội 2025 sẽ trở nên vô cùng khó khăn. Đồ chơi, quần áo và những thiết bị sẽ đắt đỏ hơn. Người tiêu dùng Mỹ bây giờ đang phải chịu lạm phát, có thể đối mặt với khủng hoảng chi phí sinh hoạt. Các doanh nghiệp nhỏ, những người phụ thuộc vào nhập khẩu từ Trung Quốc có thể chật vật để tồn tại hoặc là phá sản. Và dù thuế nhằm thúc đẩy sản xuất Mỹ thì việc tái xây dựng chuỗi cung ứng mất hàng năm. Không phải tự nhiên mà Mỹ mọc lên được những nhà máy. Vành đai rỉ sét không thể biến thành thâm quyến trong một sớm một chiều và không thể trở lại thành vành đai sắt như ngày nào. Tất nhiên là Trung Quốc cũng chịu áp lực không kém. Thị trường Mỹ chiếm phần lớn xuất khẩu của Trung Quốc và thuế 245% có thể làm giảm mạnh nhu cầu hàng hóa của Trung Quốc. Những nhà máy ở Quảng Đông vốn đã đối mặt với dư thừa công suất, giờ lại phải cắt giảm nhân sự. Tăng trưởng GDP của Trung Quốc có thể sẽ bị chậm lại nếu xuất khẩu giảm sút. Nhưng Trung Quốc không phải là đối thủ dễ bị đánh bại. Khác với năm 2018, thời điểm ấy giờ Trung Quốc còn mong manh hơn bây giờ và dễ bị tổn thương hơn
thì bây giờ Trung Quốc đã đa dạng hóa thị trường. Sáng kiến vành đai và con đường đã mở tuyến thương mại đến châu Phi, Đông Nam Á và châu Âu. Năm 2024, xuất khẩu của Trung Quốc sang các nước ASEAN, tức là bao gồm cả Việt Nam, đã vượt qua Mỹ. Mà ASEAN thì lại rất gần Trung Quốc. Trung Quốc cũng đầu tư mạnh vào các ngành công nghệ cao như chất bán dẫn và trí tuệ nhân tạo để giảm sự phụ thuộc vào thị trường phương Tây. Với thế thủ mạnh mẽ của mình, thông điệp của Trung Quốc là vô cùng rõ ràng. Nếu mà Mỹ muốn chiến tranh thương mại thì họ sẵn sàng sẽ chiến đấu. Thuế quan giữa hai gã khổng lồ không chỉ là chuyện giữa hai người khổng lồ mà còn là câu chuyện của những người bên cạnh. Như một hòn đá ném xuống hồ, những gợn sóng của nó lan tỏa khắp nơi, mà Việt Nam chúng ta rất gần Trung Quốc cũng cảm nhận được điều này. Thuế quan làm gián đoạn chuỗi cung ứng toàn cầu, vốn phụ thuộc vào năng lực sản xuất của Trung Quốc. Những công ty như Apple lắp ráp iPhone tại Trung Quốc đối mặt với chi phí cao hơn. Người Mỹ cũng rất sợ. Một số có thể chuyển sản xuất sang Việt Nam hoặc Ấn Độ, nhưng điều này cũng cần thời gian và hàng tỷ đô la Mỹ đầu tư. Trong một giai đoạn ngắn hạn, thiếu hụt và tăng giá là điều khó tránh khỏi, từ đồ điện tử cho đến những đồ chơi. Các nước như là Việt Nam, Mexico và Ấn Độ có thể hưởng lợi khi các công ty chuyển sản xuất khỏi Trung Quốc. Nhưng mà tất nhiên, Mỹ và Trung Quốc đều biết điều này và những công ty này sẽ phải đối mặt với rủi ro. Nếu chiến tranh thương mại Mỹ-Trung leo thang hơn nữa, nhu cầu toàn cầu có thể sụt giảm, làm tổn thương những nền kinh tế phụ thuộc vào xuất khẩu, phụ thuộc vào Trung Quốc, phụ thuộc vào Mỹ, mà Việt Nam ta thì tất nhiên là có. Và đằng sau những con số này chính là những con người thật việc thật luôn. Ví dụ một công nhân nhà máy ở Thâm Quyến chẳng hạn. Bây giờ, vị công nhân này sẽ phải lo lắng kiểm tra điện thoại để xem tin tức về việc cắt giảm việc làm khi đơn xuất khẩu giảm. Tất nhiên, không bán được hàng, chủ doanh nghiệp sẽ phải cắt giảm. Hoặc một chủ doanh nghiệp ở nước Mỹ chẳng hạn sẽ phải nhìn chăm chăm vào bảng tính rồi tự hỏi làm sao để mà gánh chi phí từ Trung Quốc bây giờ rất đắt đỏ do thuế đã gia tăng. Ở những bang vốn phụ thuộc vào nông nghiệp của Mỹ, người nông dân sẽ nhìn những vụ đậu nành của mình chất đống và không thể bán được. Khi mà Trung Quốc thấy thuế của Mỹ gia tăng thì họ sẽ mua từ những nơi khác, trong đó có Brazil. Hay chuyện đơn giản như chuyện uống chẳng hạn. Một nhân viên pha chế rót ly whisky ở Mỹ giờ sẽ đắt gấp đôi cho một khách hàng cau nhau về giá. Đó là một nhân viên tại Trung Quốc. Đúng là cuộc chiến này không chỉ là cuộc chiến về thuế quan, nó là sinh kế, là ước mơ về sự cân bằng mong manh của kết nối toàn cầu. Nó nhắc chúng ta rằng kinh tế không chỉ là biểu đồ, không chỉ là con số, và đó chính là câu chuyện trong ví tiền của người Trung Quốc, ví tiền của người Mỹ và ví tiền của chính người Việt Nam. Vào thời điểm video này lên sóng, liệu thuế 245% sẽ buộc Trung Quốc phải đàm phán hay sẽ khiến Trung Quốc cứng rắn hơn? Người tiêu dùng Mỹ sẽ chịu gánh nặng hay ngành công nghiệp Mỹ sẽ vươn lên để đáp ứng những thách thức? Cả hai bên có thể sẽ quay trở lại bàn đàm phán như những võ sĩ bị say đòn và sắp ngất cần một vị trọng tài. Đó có thể là WTO hoặc những cuộc đối thoại song phương hạ thuế quan để đổi lấy nhượng bộ. Nhưng cũng có nguy cơ leo thang thêm nếu Trung Quốc đáp trả bằng lệnh cấm xuất khẩu hoặc thuế cao hơn, đẩy Mỹ đến các biện pháp trừng phạt hoặc thuế toàn diện, dẫn đến một cuộc chiến tranh lạnh. Không phải là cuộc chiến tranh lạnh về vũ khí ngày xưa, cuộc chạy đua về quốc phòng giữa Mỹ và Liên Xô trước đây, mà là chiến tranh lạnh về kinh tế. Hiện tại cả thế giới đang nín thở theo dõi. Các nhà kinh tế cảnh báo rằng chiến tranh lạnh kiểu như này kéo dài sẽ không mang lại lợi ích cho bất kỳ ai. Như vậy, cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung không chỉ là một cuộc tranh cãi chính sách, đó là sự va chạm của tầm nhìn và quan điểm. Mỹ luôn tự xem mình là người bảo vệ thị trường tự do, chiến đấu để bảo vệ người lao động và sự đổi mới. Còn Trung Quốc xem mình là một siêu cường đang lên, bảo vệ quyền được phát triển và cạnh tranh. Cả hai đều đúng, nhưng cả hai cũng đều sai. Thuế quan 245% là một chương mới nhất trong câu chuyện này. Một động thái táo bạo có thể định hình lại thương mại toàn cầu trong nhiều năm tới. Khi khép lại câu chuyện, hãy hình dung lại hai gã khổng lồ đề cập ở phần đầu video. Tiếp tục đứng đối diện qua Thái Bình Dương. Cây gậy của họ giơ cao, ánh mắt bây giờ khóa chặt lại. Thế giới nín thở, chờ đợi cú vung tiếp theo. Liệu họ sẽ tìm cách hạ vũ khí hay trận chiến sẽ tiếp tục? Chỉ thời gian mới trả lời được, nhưng có một điều chắc chắn. Trong trò chơi thương mại, trong cuộc chiến thương mại này, không có người thắng, chỉ có những kẻ sống sót và người tiêu dùng luôn là người thua cuộc. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hà Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.